Con à, có một điều mà rất nhiều người phải đi gần hết nửa đời mới hiểu. Đó là tài lộc bền không đến từ may mắn. Có thể trong một giai đoạn nào đó, một người kiếm được rất nhiều tiền nhờ thời vận. Nhưng nếu bên trong không đủ vững, thì tiền đến nhanh cũng sẽ đi rất nhanh. Thầy đã gặp rất nhiều người như vậy. Lúc có tiền, tiêu xài không nghĩ ngày sau. Lúc thành công, bắt đầu xem thường người khác. Lúc thuận lợi, quên mất những ngày mình từng khổ. Và rồi chỉ một biến cố thôi, mọi thứ lại quay về con số không. Con biết vì sao không? Bởi vì có những thứ tiền bạc mua được. Nhưng có những thứ chỉ trải qua khó khăn mới học được. Người từng khổ thật sự thường rất quý đồng tiền. Không phải vì họ keo kiệt, mà vì họ biết để kiếm được đồng tiền chân chính, con người phải đánh đổi rất nhiều. Có những người từng nghèo đến mức đi mua món gì cũng phải nhìn giá trước. Từng có những tháng ngày không dám bệnh, không dám nghỉ ngơi, có đồng nào lo cho gia đình đồng đó. Cho nên khi sau này khá hơn, họ không dễ tiêu xài hoang phí. Họ biết giữ, biết tính cho ngày sau, biết rằng cuộc đời không phải lúc nào cũng thuận lợi mãi. Con à, người từng đi qua thiếu thốn thường sống tỉnh táo hơn khi có tiền, bởi vì họ hiểu cảm giác không có là như thế nào. Có những người lúc chưa có gì sống rất tử tế, đến khi thành công rồi vẫn giữ cách sống cũ. Vẫn biết cúi đầu, vẫn biết giúp người, vẫn biết quý những người từng đi cùng mình lúc khó khăn. Đó mới là người có phúc bền. Bởi vì tiền bạc giữ được lâu, luôn đi cùng nhân cách. Con biết không, có những người rất giỏi kiếm tiền, nhưng không giữ được các mối quan hệ. Có tiền rồi, nói chuyện khác đi. Có địa vị rồi, coi thường người cũ. Cuối cùng, xung quanh không còn ai thật lòng nữa. Đó không phải giàu, đó chỉ là nhiều tiền. Còn người thật sự giàu là người đi lên rồi, mà lòng vẫn còn tử tế. Có một người thầy từng gặp. Hồi trẻ ông nghèo lắm, đi làm đủ nghề để nuôi gia đình. Có thời gian phải ngủ trong căn phòng nhỏ nóng đến nghẹt thở. Nhiều lần bị người khác xem thường chỉ vì không có tiền. Nhưng ông không trách đời, ông chỉ âm thầm làm việc, từng chút một, rất chậm, nhưng rất chắc. Nhiều năm sau, công việc của ông bắt đầu ổn định. Có tiền, có nhà, có cuộc sống mà ngày xưa ông chưa từng dám nghĩ tới. Nhưng điều làm người khác quý ông nhất không phải sự giàu có, mà là dù thành công rồi, ông vẫn sống rất giản dị. Vẫn nhớ những ngày mình từng khổ, vẫn giúp người khó khăn, vẫn nói chuyện nhẹ nhàng với mọi người. Con à, người từng đi qua nghèo khó thật sự thường hiểu giá trị của sự đủ đầy hơn ai hết. Cho nên họ không còn ham giàu nhanh nữa. Bởi vì họ hiểu, cái gì đến quá nhanh thường khó giữ lâu. Có những đồng tiền kiếm được bằng sự nóng vội sẽ mang theo rất nhiều bất an. Ngược lại, những gì được xây bằng tử tế, bằng kiên nhẫn, bằng mồ hôi thật sự, thì dù chậm, nó vẫn bền. Trong Phật Pháp có một điều rất sâu. Phúc đức không chỉ nằm ở chuyện con có bao nhiêu tiền, mà nằm ở cách con sống khi mình bắt đầu có đủ. Con có còn biết thương người không? Có còn biết ơn không? Có còn giữ được sự khiêm tốn không? Bởi vì có những người nghèo tiền nhưng rất giàu phúc, cũng có những người rất nhiều tiền nhưng lòng lúc nào cũng bất an. Con à, nếu hôm nay con vẫn còn giữ được lòng tốt sau tất cả những gì mình đã trải qua, thì đó đã là một loại phúc lớn rồi. Không phải ai sau tổn thương cũng còn đủ dịu dàng với cuộc đời. Không phải ai sau mất mát cũng còn muốn sống tử tế với người khác. Cho nên nếu con vẫn còn giữ được điều đó, thì hãy tự thương lấy mình nhiều hơn một chút. Và nếu con cũng từng đi qua những ngày rất khó khăn, nhưng đến hôm nay vẫn cố gắng sống tử tế, hãy để lại một chữ an dưới phần bình luận, để những người đang mỏi mệt ngoài kia biết rằng họ không phải là người duy nhất đã từng đi qua dông bão của cuộc đời. Con à, có bao giờ con tự ngồi một mình rồi bật khóc vì một câu hỏi rất đau không? Vì sao người sống tốt lại thường khổ nhiều hơn? Thầy biết rất nhiều người mang chữ X trong lòng bàn tay đều từng mang nỗi đau đó trong tim. Họ sống tình cảm lắm. Ai buồn, họ thương. Ai khổ, họ giúp. Ai cần, họ sẵn sàng hy sinh phần mình. Nhưng lạ lắm con, người càng sống vì người khác thì cuộc đời lại càng thử thách họ nhiều hơn. Có những người mang chữ X, cả đời chỉ biết nhường nhịn. Đi làm cực khổ, không dám ăn ngon mặc đẹp, chỉ mong con cái đủ đầy. Bị người khác đối xử tệ cũng chọn im lặng, bị hiểu lầm cũng không muốn giải thích. Họ sợ làm ai buồn, nhưng lại chẳng ai biết đêm xuống họ đau đến mức nào. Con có thấy mình như vậy không? Bên ngoài thì cười, nhưng bên trong đầy vết xước. Có những người cả đời chưa từng hại ai, vậy mà tiền bạc thất thoát,
tình cảm đổ vỡ, gia đình lục đục, hết bạn bè phản bội, càng sống thiện càng chịu thiệt. Và rồi họ bắt đầu oán trách, ông trời có công bằng không? Nhưng con à, nhân quả không nhìn ngắn như mắt người. Có những món nợ không đến từ kiếp này, có những giọt nước mắt là phần còn sót lại của một lời nguyện cũ. Người mang chữ X đa phần là người có nội tâm sâu, mà người nội tâm sâu thường mang nghiệp cảm rất lớn. Họ sinh ra để học bài học về hy sinh, tha thứ và buông bỏ. Cho nên cuộc đời họ ít khi bằng phẳng. Thầy nhớ có một người phụ nữ, năm đó đã ngoài 60 tuổi. Bà đến chùa vào một buổi chiều mưa, áo sờn cũ, mắt đỏ hoe. Bà ngồi trước sân chùa rất lâu, không nói gì. Mãi sau bà mới nghẹn giọng hỏi thầy: "Thầy ơi, sao con sống tốt cả đời mà chưa từng được thương?" Nghe câu đó, thầy lặng người. Bà kể, tuổi trẻ bà cực khổ nuôi em, lớn lên đi làm nuôi chồng, về già lại bán hàng nuôi con. Chồng phản bội, con cái lớn lên, mỗi đứa một nơi. Lúc bà bệnh, không ai ở bên. Điều khiến bà đau nhất không phải nghèo mà là cảm giác mình đã sống vì người khác cả đời, nhưng cuối cùng không ai cần mình nữa. Rồi bà chìa bàn tay ra, trong lòng bàn tay trái có một dấu chữ X rất rõ. Thầy nhìn rất lâu rồi chỉ nhẹ nhàng nói: "Con không khổ vô nghĩa đâu." Nghe đến đó, bà bật khóc như một đứa trẻ. Con à, có những người mang chữ X đến cuối đời mới hiểu, những gì mình trải qua không phải là sự trừng phạt, mà là hành trình trải nghiệm và học đạo. Bởi vì người mang nghiệp lớn thường phải đi qua những đoạn đường rất tối, giống như sen phải mọc từ bùn, vàng phải qua lửa. Người có phúc lớn về sau thường không có tuổi trẻ bình yên. Cho nên nếu hôm nay con đang thấy cuộc đời mình quá mệt, thì đừng vội nghĩ ông trời bỏ rơi con. Có thể ông trời đang âm thầm tôi luyện con thành một người đủ sâu để hiểu được giá trị của bình an. Và rồi một ngày nào đó, khi nhìn lại hết những đau khổ đã qua, con sẽ hiểu chính những ngày tháng tưởng như muốn gục ngã ấy đã tạo nên một con người rất khác bên trong con hôm nay. Con à, có một điều rất nhiều người hiểu lầm về chữ X. Họ nhìn thấy những khổ đau trong đời mình rồi nghĩ rằng chắc mình mang số xấu, chắc ông trời phạt mình, chắc cuộc đời này sinh ra để mình trả nghiệp. Nhưng không, thầy muốn con nhớ thật kỹ điều này. Chữ X không phải lời nguyền, mà là dấu ấn của một linh hồn từng đi qua rất nhiều biến cố, dấu ấn của một người từng phát ra những lời nguyện lớn. Trong nhà Phật có câu, nguyện càng lớn, thử thách càng nhiều. Cho nên có những người sinh ra không được sống một cuộc đời nhẹ nhàng như người khác. Họ phải trải qua mất mát, phản bội, cô đơn, thiếu thốn, để học những bài học mà người thường không hiểu được. Con biết không, thầy từng ngồi rất lâu với một cụ già gần 80 tuổi. Cụ nói với thầy một câu mà đến giờ thầy vẫn nhớ: người khổ nhiều thường thương người hơn. Nghe đơn giản vậy thôi, nhưng con thử nghĩ mà xem. Nếu một người chưa từng đau, làm sao hiểu được nước mắt của người khác? Nếu một người chưa từng bị bỏ rơi, làm sao hiểu cảm giác cô độc? Nếu một người chưa từng trắng tay, làm sao biết quý một bữa cơm đủ đầy? Cho nên đôi khi, những linh hồn đặc biệt phải chọn một cuộc đời nhiều sóng gió, không phải để bị trừng phạt, mà để trưởng thành. Con hãy tưởng tượng thế này: một viên ngọc quý khi còn nằm trong đá, nhìn từ bên ngoài chẳng ai thấy giá trị của nó. Người đời chỉ thấy xù xì, thô ráp, bụi bặm. Và cuộc đời của người có chữ S cũng giống như vậy. Suốt nửa đời đầu, họ thường bị xem thường, bị hiểu lầm, bị đánh giá thấp. Có những người hy sinh cả đời nhưng không ai ghi nhận. Có những người đem lòng tốt cho người khác, đổi lại chỉ là đau lòng. Nhưng con à, không ai biết bên trong lớp đá đầy thương tích ấy là một viên ngọc đang được mài giũa. Thầy tin rằng nếu cuộc đời con từng rất khổ, thì hoặc là con mang một tâm hồn rất sâu, hoặc là ông trời đang chuẩn bị cho con một điều rất lớn. Bởi vì vàng phải qua lửa, người có phúc lớn phải qua đại nạn. Không có cây cổ thụ nào lớn lên mà chưa từng đi qua giông bão, không có người nào đủ bao dung mà chưa từng khóc trong cô độc. Cho nên, nếu hôm nay con vẫn còn đứng được ở đây, sau tất cả những lần bị phản bội, những đêm mất ngủ, những tháng ngày không ai hiểu, thì con mạnh mẽ hơn con nghĩ rất nhiều. Có thể chính con cũng không nhận ra, nhưng những đau khổ ấy đã khiến ánh mắt con sâu hơn, tâm con mềm hơn, và trái tim con biết thương người hơn. Đó không phải thất bại, đó là quá trình tôi luyện. Người thường chỉ nhìn thấy vết thương của mình, nhưng người thức tỉnh
sẽ nhìn thấy bài học bên trong vết thương đó. Cho nên, đừng ghét chữ X trong lòng bàn tay mình. Đừng oán trách số phận nữa. Biết đâu, dấu chữ ấy chính là lời nhắc của vũ trụ rằng con từng là một linh hồn rất đặc biệt. Và con à, khi nghe đến đây, nếu con thấy cuộc đời mình giống quá, hãy nhấn thích video này để thầy biết rằng ngoài kia vẫn còn rất nhiều người đang âm thầm chịu đựng, vẫn còn rất nhiều người ban ngày cười với cả thế giới, nhưng đêm xuống lại lặng lẽ nuốt nước mắt vào trong. Con à, có bao giờ con tự hỏi vì sao giữa hàng triệu người ngoài kia lại là con mang dấu chữ X trong lòng bàn tay không? Tại sao không phải người khác mà lại là con? Trong Phật Pháp có một điều rất sâu, đó là không ai bước vào cuộc đời này với hai bàn tay trắng. Mỗi linh hồn trước khi đến nhân gian đều mang theo nghiệp cũ, lời nguyện cũ và những điều còn chưa hoàn thành. Cho nên có những dấu hiệu trên thân thể không đơn thuần là ngẫu nhiên, mà là ký ức còn sót lại của linh hồn. Và chữ X có thể là một dấu ấn như vậy. Thầy từng đọc trong những tài liệu cổ về nhân quả và tiền kiếp rằng người mang dấu chữ X đa phần không phải linh hồn bình thường. Họ thường là những người từng mang trách nhiệm rất lớn. Khả năng thứ nhất, kiếp trước con từng là người giữ kho, không phải kho tiền bình thường, mà là người giữ lương thực, thuốc men hoặc tài vật của rất nhiều người. Có thể con từng là một vị quan thanh liêm, một người quản kho cứu đói, hay một thầy thuốc giữ dược liệu cứu dân. Con từng phát nguyện rằng thà mình chịu thiệt cũng không lấy thứ không thuộc về mình. Và lời nguyện đó mạnh đến mức đi theo linh hồn con sang tận kiếp này. Cho nên bây giờ con rất dễ sống vì người khác, rất dễ hy sinh. Và thường giữ tiền cho người khác rất giỏi, nhưng tiền của mình lại khó giữ. Không phải vì con kém, mà vì linh hồn con vẫn còn mang lời nguyện cũ. Khả năng thứ hai, kiếp trước con từng là người cứu người. Có thể là thầy thuốc, người tu hành, hoặc một người từng giúp đỡ rất nhiều sinh mạng. Cho nên kiếp này, con thường mang một trái tim rất mềm. Thấy ai khổ, lòng con không đành. Thấy ai khóc, con dễ đau theo. Những người như vậy thường sống rất tình cảm, nhưng cũng vì vậy mà họ dễ bị tổn thương. Bởi người cứu người quá nhiều, thường quên cứu chính mình. Còn một khả năng nữa, và đây là điều thầy gặp rất nhiều. Con từng là người tu hành, không nhất thiết phải là sư. Có thể chỉ là một người mang tâm hướng thiện rất lớn, từng phát nguyện, giúp đời, giữ đạo, bảo vệ điều đúng đắn. Cho nên kiếp này con rất nhạy với nhân quả, làm sai một chút, lòng đã day dứt. Nói nặng ai một câu, đêm về cũng khó ngủ. Người như vậy thường có căn tu rất sâu, nhưng lại dễ khổ. Vì tâm họ không chịu nổi sự giả dối của thế gian. Và cuối cùng, có những người mang chữ X là linh hồn của những chiến binh. Không phải chiến binh thích hơn thua, mà là người từng đứng lên bảo vệ quê hương, người thân hoặc chánh pháp. Cho nên cuộc đời họ thường nhiều trận chiến. Họ sinh ra đã phải gánh những bài học nặng hơn người khác. Con để ý mà xem, người có chữ X thường càng lớn tuổi càng mạnh mẽ. Không phải vì cuộc đời nhẹ tay với họ, mà vì họ đã đi qua quá nhiều dông bão. Con à, có những nỗi đau trong đời con hôm nay không phải ngẫu nhiên. Có thể đó là phần còn lại của một lời nguyện cũ, một món nợ cũ, hoặc một hành trình mà linh hồn con đã tự chọn trước khi đến đây. Cho nên, đừng chỉ nhìn cuộc đời bằng mắt thường. Có những điều tâm phải thật tĩnh mới cảm được. Và biết đâu, dấu chữ X trong tay con không phải để báo rằng con bất hạnh, mà để nhắc rằng linh hồn con từng rất đặc biệt. Con à, có những sự thay đổi trong cuộc đời không đến bằng tiếng sấm lớn, mà đến rất âm thầm. Âm thầm đến mức nhiều khi chính con cũng không nhận ra. Nhưng người có chữ X, nếu để tâm thật kỹ, sẽ thấy có những dấu hiệu rất lạ xuất hiện trong thời gian gần đây. Đó có thể là lúc vận của con đang bắt đầu chuyển. Điều đầu tiên, con bỗng muốn tìm nơi yên tĩnh. Lạ lắm, ngày trước còn thích đông vui, thích náo nhiệt. Nhưng càng về sau, con càng sợ những nơi ồn ào. Con chỉ muốn ngồi một mình, nghe tiếng mưa, ngắm ánh chiều tà, hay lặng yên trước bàn Phật. Không phải vì con yếu đuối, mà vì tâm con đang bắt đầu thức tỉnh. Khi một linh hồn đã đi qua quá nhiều đau khổ, họ không còn muốn tranh hơn thua nữa. Họ bắt đầu hiểu, bình yên mới là thứ quý nhất đời người. Dấu hiệu thứ hai, con bắt đầu thích nghe Phật Pháp. Ngày trước nghe kinh thấy khó hiểu, nhưng bây giờ chỉ cần nghe một câu đời là cõi tạm, mắt con đã đỏ. Chỉ cần nghe một bài giảng về nhân quả, lòng con đã lặng xuống. Không phải ngẫu nhiên đâu con.
Khi một người bắt đầu muốn quay về với đạo, thường là lúc linh hồn họ đã quá mệt với thế gian, và cũng là lúc vũ trụ bắt đầu mở cho họ một cánh cửa mới, cánh cửa của sự tỉnh thức. Dấu hiệu thứ ba, những cơ hội cũ bất ngờ quay lại. Có những người từng mất việc, bỗng có người gọi lại. Có người từng bị nợ tiền rất lâu, tự nhiên người kia chủ động trả. Có người tưởng cả đời không còn cơ hội đổi đời, thì bất ngờ gặp quý nhân. Con biết vì sao không? Bởi khi vận đổi, những dòng năng lượng bị tắc nghẽn nhiều năm sẽ bắt đầu lưu thông trở lại. Giống như một dòng sông, khi cục đá chắn được rời đi, nước sẽ lại chảy. Dấu hiệu thứ tư, con hay thức giấc lúc 3 giờ sáng. Nhiều người tưởng đó là bệnh, nhưng trong tâm linh, đó thường là khoảng thời gian tâm thức sâu nhất bắt đầu hoạt động. Có những đêm con tỉnh dậy, không ngủ được. Trong lòng buồn rất lạ, không hẳn đau, cũng không hẳn vui, chỉ thấy muốn suy ngẫm về cuộc đời. Đó là lúc linh hồn con đang bắt đầu đối thoại với chính mình. Dấu hiệu thứ năm, chữ X trong lòng bàn tay, thỉnh thoảng nóng ran, hoặc tê nhẹ, hoặc có cảm giác như luồng điện chạy qua. Thầy biết nghe có vẻ kỳ lạ, nhưng rất nhiều người đã từng kể với thầy như vậy. Đặc biệt là những lúc họ nghĩ về cuộc đời, ngồi thiền, niệm Phật hoặc rơi nước mắt. Giống như có một nguồn năng lượng nào đó đang thức dậy bên trong họ. Nhưng con à, dấu hiệu quan trọng nhất không nằm ở bàn tay mà nằm ở trái tim. Con bắt đầu buông được hận thù. Ngày trước, nhắc đến người làm con tổn thương, con đau đến nghẹt thở. Nhưng bây giờ, con chỉ im lặng. Không phải vì quên, mà vì con bắt đầu hiểu, ai rồi cũng mang nỗi khổ riêng. Tha thứ cho người khác, thật ra là giải thoát cho chính mình. Và khi một người bắt đầu buông được oán hận, cũng là lúc phước bắt đầu quay về. Con biết không, có những người cả đời cầu tài, nhưng lòng đầy sân hận, cho nên tiền có đến rồi cũng đi. Còn có những người, khi tâm họ nhẹ xuống, tự nhiên cuộc đời cũng dịu lại. Cho nên, nếu gần đây con thấy mình thay đổi, thích yên tĩnh hơn, ít nóng giận hơn, thích nghe Phật Pháp hơn, và bắt đầu hiểu chữ buông, thì có thể đó không phải dấu hiệu của sự kết thúc, mà là khởi đầu của một hành trình mới. Hành trình mà sau rất nhiều đau khổ, linh hồn con cuối cùng cũng bắt đầu tìm thấy ánh sáng. Con à, có một điều rất lạ. Người mang chữ X trong lòng bàn tay thường càng lớn tuổi, càng sống lặng lẽ. Không phải họ không cần ai, mà là sau quá nhiều chuyện, họ bắt đầu mệt. Mệt vì phải giải thích, mệt vì phải cố gắng làm vừa lòng người khác, mệt vì nhìn đâu cũng thấy giả tạo. Có những người lúc trẻ rất nhiệt tình, ai gọi cũng giúp, ai nhờ cũng thương. Bạn bè đau khổ, họ thức trắng đêm để nghe tâm sự. Gia đình khó khăn, họ gánh hết phần nặng về mình. Nhưng rồi theo năm tháng, họ dần nhận ra một điều đau lòng. Không phải ai mình thương, cũng thương lại mình. Không phải ai mình giúp, cũng biết ơn. Và không phải tấm lòng nào cũng được nhìn thấy. Cho nên, họ bắt đầu ít nói, ít xuất hiện, ít mở lòng vì lạnh lùng, mà vì trái tim đã từng tổn thương quá nhiều. Con biết không, người có chữ X đa phần là người nhìn thấu cảm xúc rất giỏi. Chỉ cần một ánh mắt, họ cũng biết người kia thật lòng hay giả tạo. Chỉ cần một câu nói, họ cũng cảm được sự thay đổi trong lòng người. Nhưng cũng chính vì hiểu quá rõ, nên họ càng dễ thất vọng. Có những lúc, họ ngồi giữa rất đông người mà vẫn thấy cô đơn. Không phải vì không ai bên cạnh, mà vì không ai thật sự hiểu được lòng họ. Có những chuyện họ không nói ra, không phải vì không muốn nói, mà vì biết nói ra cũng chẳng ai hiểu. Cho nên họ chọn im lặng. Thầy từng gặp rất nhiều người như vậy. Bề ngoài, điềm tĩnh, ít nói hay cười nhẹ, nhưng bên trong là cả một đại dương đầy tâm sự. Có người từng nói với thầy, con không sợ khổ, chỉ sợ không có ai hiểu. Nghe mà đau lắm con. Bởi vì đúng là như vậy. Có những người không cô đơn vì không ai bên cạnh, mà vì không còn ai hiểu được lòng mình. Người mang chữ X thường sống bằng cảm xúc rất sâu, cho nên họ khó hòa hợp với những mối quan hệ hời hợt. Họ không thích giả tạo, nịnh bợ, hơn thua. Càng lớn tuổi, họ càng thích một góc yên tĩnh, một chén trà nóng, một buổi chiều bình an. Họ bắt đầu rời xa những nơi quá ồn, không phải vì yếu đuối, mà vì đã hiểu đời người ngắn lắm, không đáng để tranh giành nữa. Con à, nếu hôm nay con thấy mình ít bạn hơn, ít nói hơn, thích ở một mình hơn, thì đừng vội nghĩ mình bất thường. Có thể chỉ là linh hồn con đã đi qua quá nhiều va đập, và bây giờ nó chỉ muốn được nghỉ ngơi. Thầy biết, có những đêm
con nhìn điện thoại rất lâu nhưng chẳng biết gọi cho ai. Có những nỗi buồn không thể kể thành lời, chỉ biết im lặng rồi nuốt vào trong. Nhưng con à, cô đơn không phải lúc nào cũng là điều xấu. Đôi khi ông trời để con một mình không phải để trừng phạt, mà để con học cách quay về với chính mình. Bởi sau cùng, người ở với con lâu nhất vẫn là chính con. Và khi một người bắt đầu thấy bình yên trong cô độc, đó cũng là lúc họ bắt đầu trưởng thành thật sự. Con à, người có chữ X đa phần đều là người có phúc căn. Chỉ là có người giữ được phước, có người lại để phước rơi mất lúc nào không hay. Thầy từng thấy nhiều người sau bao nhiêu năm khổ cực, cuối cùng cũng bắt đầu đổi vận. Công việc khá lên, tiền bạc tốt hơn, gia đình yên hơn. Nhưng rồi chỉ vài năm sau, mọi thứ lại quay về như cũ. Có người còn khổ hơn trước. Con biết vì sao không? Bởi vì phước báo cũng giống như nước, có đổ vào bao nhiêu mà cái bình bị thủng thì cuối cùng cũng chảy hết. Và dưới góc nhìn nhân quả có 3 điều làm phước của một người hao rất nhanh. Điều thứ nhất, than trách số phận. Con à, thầy biết cuộc đời có những giai đoạn rất đau, đau đến mức muốn buông xuôi, muốn trách trời, trách đời bất công. Nhưng càng than, tâm càng tối, mà tâm tối thì phước khó vào. Có những người mỗi ngày mở miệng ra là tôi khổ quá, số tôi đen, đời tôi hết rồi. Những lời đó nghe tưởng vô hại, nhưng thật ra đó là cách con đang tự gieo năng lượng tuyệt vọng vào chính cuộc đời mình. Trong Phật Pháp, khẩu nghiệp rất mạnh. Miệng nói điều tiêu cực quá nhiều, tâm sẽ dần tin rằng mình thật sự bất hạnh. Và khi tâm đã mất ánh sáng, thì vận cũng khó mà sáng lên. Điều thứ hai, khoe khoang khi vừa có lộc. Con để ý mà xem, người thật sự có phước thường rất kín, họ càng có càng khiêm nhường. Còn có những người vừa mới khá lên một chút đã vội khoe tiền, khoe của, khoe quan hệ, rồi sinh tâm coi thường người khác. Con à, tài lộc rất sợ sự phô trương, có những điều càng im lặng càng bền. Ông bà mình xưa có câu, lúa càng chín càng cúi đầu. Người có phước thật sự không cần chứng minh mình hơn ai, bởi họ hiểu hôm nay mình không có nghĩa mai vẫn còn, đời vô thường lắm. Cho nên khi vận bắt đầu tốt lên, điều con cần làm không phải là khoe, mà là biết ơn. Điều thứ ba, và cũng là điều làm tổn phước nặng nhất, đó là làm tổn thương người từng giúp mình. Con à, có những ân nghĩa trong đời không thể dùng tiền để trả. Có người từng cứu con lúc khốn khó, có người từng ở bên khi cả thế giới quay lưng, có người từng cho con một bữa cơm, một lời động viên, một bàn tay kéo con dậy. Nếu sau này khá lên mà con quên họ, hoặc tệ hơn, làm họ đau lòng, thì phước sẽ hao rất nhanh. Bởi người phản bội ân tình rất khó giữ được lộc lâu dài. Trong nhân quả, vô ơn là một loại nghiệp rất nặng. Thầy không nói để con sợ, thầy nói để con nhớ rằng một người muốn hậu vận bình an, không chỉ cần kiếm tiền mà cần giữ tâm. Con biết không, có những người không giàu nhưng càng sống càng an, vì họ biết ơn ai, giữ nghĩa với ai và không làm đau người từng thương mình. Đó mới là cái phước lớn nhất. Cho nên, nếu hôm nay cuộc đời con bắt đầu dịu lại, thì hãy nhớ, đừng than quá nhiều, đừng khoe quá sớm và đừng bao giờ quay lưng với người từng giúp mình. Bởi phước báo đến đã khó, giữ được phước còn khó hơn. Và con à, nếu con vẫn còn nghe đến đây, hãy đăng ký kênh, vì có lẽ thầy và con có cùng một nhân duyên. Con à, thầy muốn hỏi con một điều. Trong đời mình, con có từng trải qua những khoảnh khắc mà đến bây giờ nghĩ lại vẫn thấy như có ai đó âm thầm cứu mình không? Một vụ tai nạn mà chỉ chậm vài giây thôi, mọi thứ đã khác. Một lần bệnh rất nặng, ai cũng nghĩ không qua khỏi, nhưng cuối cùng con vẫn sống. Một giai đoạn tuyệt vọng đến mức muốn buông xuôi, thì bất ngờ lại có một người xuất hiện kéo con dậy. Có phải đã từng như vậy không? Người có chữ X thường gặp những chuyện rất lạ. Cuộc đời họ tuy nhiều sóng gió, nhưng ở khoảnh khắc cuối cùng, luôn có một bàn tay vô hình giữ lại. Có người thoát chết trong gang tấc, có người bị phản bội đến trắng tay, nhưng rồi lại gặp được quý nhân. Có người đi lạc cả nửa đời, nhưng đến cuối cùng vẫn quay về được con đường đúng. Con biết vì sao không? Bởi nhiều người mang chữ S không chỉ sống bằng phước của riêng mình, mà còn được tổ tiên âm thầm che chở. Trong nhà Phật có một câu rất sâu: âm đức của tổ tiên có thể nâng đỡ con cháu qua nhiều kiếp. Cho nên có những người dù cuộc đời rất khổ, nhưng chưa bao giờ bị dồn đến đường cùng. Giống như luôn có ai đó đứng phía sau đỡ họ một chút, nhẹ thôi, nhưng đủ để họ không gục xuống.
Thầy từng gặp một người đàn ông ngoài 50 tuổi. Ông kể rằng, năm đó ông đi xe đêm, chiếc xe mất lái lao xuống vực. Rất nhiều người bị thương nặng. Riêng ông chỉ bị vài vết chảy. Ông nói với thầy, lúc chiếc xe lao xuống, con nghe rất rõ như có ai kéo mình ngồi lệch sang một bên. Nói đến đó, mắt ông đỏ lên. Rồi ông chìa bàn tay ra, một dấu chữ X rất rõ nằm giữa lòng bàn tay. Con à, có những chuyện khoa học không giải thích được hết, nhưng người từng trải qua rồi thì sẽ hiểu. Người có chữ X đa phần trực giác rất mạnh. Họ linh cảm được ai thật lòng, ai giả tạo. Có những nơi chưa bước vào đã thấy bất an. Có những người vừa gặp lần đầu đã thấy không nên gần. Nhiều lúc chính họ cũng không hiểu vì sao, nhưng rồi sau này mới biết. Linh cảm đó đúng. Đó là vì khi một người từng trải qua nhiều đau khổ, tâm họ sẽ nhạy hơn người thường. Và đôi khi đó cũng là cách tổ tiên âm thầm nhắc họ tránh nạn. Con biết không, có những người tưởng mình may mắn, nhưng thật ra là vì phía sau họ vẫn còn phước của ông bà nâng đỡ. Cho nên, nếu hôm nay con vẫn còn ngồi đây, sau tất cả những lần tưởng như gục ngã, thì đừng nghĩ mình chỉ đang may mắn. Có thể đã có rất nhiều người khuất mặt khuất mày, đang âm thầm thương con, âm thầm che cho con, âm thầm dẫn đường cho con. Và điều quan trọng nhất là đừng sống phụ lòng những người đang âm thầm bảo vệ mình. Bởi khi tổ tiên còn thương, thì dù con đi lạc, vẫn sẽ có người kéo con trở về. Chỉ sợ nhất là con tự đánh mất phần thiện lương trong lòng mình. Khi đó, dù có phước lớn đến đâu, cũng rất khó giữ được lâu dài. Con à, đi qua quá nhiều đau khổ, điều con cần nhất đôi khi không phải tiền, mà là một nơi để lòng mình được nghỉ. Một nơi thật yên, không phải ngoài kia mà là bên trong chính con. Cho nên hôm nay, thầy muốn chỉ cho con một nghi thức rất nhẹ, không phải bùa phép, không mê tín, cũng không phải để cầu giàu sang ngay lập tức, mà chỉ là một cách để con quay về với chính mình, để chữa lành trái tim đã mỏi mệt quá lâu. Nếu con muốn, hãy thử thực hành liên tục trong 21 ngày, mỗi đêm trước khi ngủ hoặc sáng sớm khi vừa thức dậy. Con chỉ cần dành cho mình vài phút thôi. Đầu tiên, hãy tìm một nơi thật yên tĩnh, tắt điện thoại, tắt tiếng ồn, ngồi xuống nhẹ nhàng. Con có thể ngồi trên giường, ngồi dưới đất hay tựa lưng vào tường cũng được. Không cần đúng nghi thức, chỉ cần lòng con thật sự muốn bình an. Sau đó, hãy mở lòng bàn tay ra, đặt bàn tay còn lại lên vị trí chữ X. Nhẹ thôi, như thể con đang ôm lấy chính những tổn thương của mình. Rồi nhắm mắt lại, hít vào thật sâu, thở ra thật chậm. Con đừng cố nghĩ gì cả. Chỉ cần thở, chỉ cần cảm nhận xem đã bao lâu rồi con chưa thật sự ngồi yên với chính mình. Có những người cả đời lo cho người khác nhưng chưa từng ôm lấy trái tim mình một lần. Cho nên, hôm nay con hãy cho mình vài phút, không trách nhiệm, không hơn thua, không lo nghĩ. Chỉ còn lại một hơi thở và một tâm hồn đang học cách bình yên. Khi tay vẫn đặt lên chữ X, con hãy niệm thật nhẹ trong lòng, không cần quá dài, chỉ cần vài câu thôi. Con biết ơn những gì đã qua. Con tha thứ cho những điều làm con đau. Con xin học cách bình an. Con xin buông những điều không thuộc về mình. Nếu con muốn, con có thể niệm Nam Mô A Di Đà Phật. Chậm thôi, nhẹ thôi, đừng niệm bằng miệng, hãy niệm bằng cả trái tim. Con à, có những vết thương không ai chữa được ngoài chính mình, và có những nỗi đau không cần biến mất, chỉ cần lòng mình đủ yên để đi qua. 21 ngày này không phải để biến con thành một người khác, mà để giúp con ngủ ngon hơn, nhẹ lòng hơn, bớt trách mình hơn. Thầy tin rằng nếu một người thật sự biết quay về bên trong, thì dần dần họ sẽ tìm lại được ánh sáng. Bởi bình an thật sự không nằm ở việc cuộc đời hết sóng gió, mà là dù sóng gió còn đó, tâm mình vẫn không còn quá hoảng loạn. Cho nên tối nay, trước khi ngủ, con hãy thử ngồi yên vài phút nhé. Biết đâu, sau rất nhiều năm sống vì cả thế giới, đây sẽ là lần đầu tiên con thật sự sống cho chính mình. Con à, thầy từng gặp một người phụ nữ mà mỗi lần nhớ lại, thầy vẫn thấy lòng mình nghẹn xuống. Bà năm đó gần 70 tuổi, dáng người gầy, lưng hơi còng, mái tóc bạc gần hết. Bà đến chùa vào một buổi chiều cuối năm. Lúc ấy trời rất lạnh, người ta đi cùng gia đình đông đủ. Còn bà đi một mình. Bà ngồi ở góc sân chùa rất lâu, không cầu tài, không xin lộc, chỉ lặng lẽ nhìn khói nhang bay, rồi khóc. Thầy đến ngồi cạnh, bà cười rất nhẹ. Một kiểu cười mà người từng khổ lâu năm mới có. Bà nói, con không biết vì sao mình sống tới giờ nữa thầy. Nghe xong, thầy im lặng rất lâu. Rồi bà bắt đầu kể. Năm 19 tuổi, bà lấy chồng.
Chồng nghèo, bà bán rau ngoài chợ nuôi cả nhà. Có những ngày mưa lạnh, bà ngồi co ro từ 3 giờ sáng chỉ để kiếm vài đồng mua sữa cho con. Rồi chồng bà ngoại tình, bỏ đi theo người khác, để lại bà một mình nuôi 3 đứa con nhỏ. Con à, một người phụ nữ, vừa làm cha, vừa làm mẹ. Khổ lắm. Bà kể có những đêm con sốt, trong túi không còn tiền, bà phải đi bộ gần chục cây số để vay từng đồng mua thuốc. Có lần tuyệt vọng quá, bà đứng bên cầu rất lâu, chỉ muốn nhắm mắt rồi nhảy xuống. Nhưng rồi, nghe tiếng con gọi, mẹ ơi, bà lại quay về, bà sống tiếp. Không phải vì mình mà vì con. Rồi thời gian trôi, con cái lớn lên, đứa nào cũng có gia đình riêng. Nhưng lạ lắm con, người từng hy sinh cả đời, đến cuối đời lại thường cô đơn nhất. Bà bệnh, không ai ở cạnh. Có những ngày nằm viện, bà tự đi lấy thuốc, tự ăn, tự khóc. Bà nhìn thầy rồi hỏi, thầy ơi, sao đời con khổ hoài vậy? Con sống có ác với ai đâu. Nói đến đó, bà đưa tay lau nước mắt. Và đúng lúc ấy, thầy nhìn thấy một dấu chữ X rất rõ trong lòng bàn tay bà. Con biết không, thầy không trả lời ngay vì có những nỗi đau không thể dùng vài câu mà xoa dịu được. Thầy chỉ nhẹ nhàng nói, con à, đời không lấy hết của ai thứ gì đâu. Bà im lặng, rồi bật khóc, khóc như một đứa trẻ. Có lẽ đó là lần đầu tiên sau mấy chục năm có người nói với bà rằng những đau khổ của bà không vô nghĩa. Vài năm sau, thầy gặp lại bà. Lần này, bà cười nhiều hơn. Một người con đón bà về sống cùng. Mỗi chiều, bà chăm cây, niệm Phật, nấu cơm. Cuộc sống rất bình dị, nhưng ánh mắt bà bình an lắm. Bà nói với thầy một câu mà đến giờ thầy vẫn nhớ. Con không còn trách đời nữa. Con à, có những người nửa đời đầu đi qua toàn nước mắt, nhưng cuối đời lại tìm được sự bình yên mà tiền bạc cũng không mua nổi. Cho nên, nếu hôm nay con vẫn đang khổ thì xin đừng tuyệt vọng, bởi có thể cuộc đời chỉ đang trả con hơi muộn một chút thôi. Thầy luôn tin rằng đời không lấy hết của ai thứ gì, chỉ là có người được trả sớm, có người được trả muộn, và những người mang chữ X thường là những người sau rất nhiều mất mát mới học được giá trị thật sự của hai chữ bình an. Con à, đi đến tuổi này rồi, thầy mới hiểu điều đáng sợ nhất của đời người không phải nghèo mà là tâm không yên. Có những người rất giàu nhưng đêm xuống không ngủ được, nằm trên chiếc giường thật lớn mà lòng đầy bất an, sợ mất tiền, sợ bị phản bội, sợ người khác hơn mình. Cũng có những người cả đời chạy theo danh lợi, đến cuối cùng đổi lại chỉ là một thân đầy bệnh, một trái tim đầy oán hận và một tâm hồn mệt mỏi. Con biết không, sau tất cả những gì thầy từng gặp, thầy nhận ra điều quý nhất của một con người không phải là mình có bao nhiêu tiền, mà là đêm xuống ngủ có ngon không, trong lòng có còn nặng oán trách ai không, và sáng thức dậy có còn thấy cuộc đời này đáng sống không. Nhiều người mang chữ X cả nửa đời đầu cứ nghĩ chỉ cần mình cố thêm chút nữa sẽ hạnh phúc. Rồi họ lao vào kiếm tiền, hy sinh, chịu đựng. Nhưng càng đi, lòng càng mệt. Cho đến một ngày, sau rất nhiều biến cố, họ mới hiểu có những thứ mất đi rồi không lấy lại được. Tuổi trẻ, sức khỏe, sự bình yên trong tâm. Và lúc ấy, họ bắt đầu học chữ buông. Buông không phải là bỏ cuộc, mà là không giữ những thứ làm mình đau nữa. Con à, có những chuyện nếu cứ giữ mãi trong lòng thì người đau nhất vẫn là con. Người phản bội con, có thể họ ngủ rất ngon nhưng con lại thức trắng nhiều năm. Như vậy có đáng không? Cho nên, tha thứ không phải vì người khác xứng đáng, mà vì lòng mình xứng đáng được bình yên. Và rồi đến một lúc, người có chữ X sẽ hiểu. Dấu chữ ấy không phải để khiến họ khổ, mà để khiến họ trưởng thành. Nếu cuộc đời con quá dễ dàng, có lẽ con sẽ không hiểu được nỗi đau của người khác. Nếu con chưa từng mất mát, có lẽ con sẽ không biết trân trọng một ngày bình yên. Nếu con chưa từng cô đơn, có lẽ con sẽ không biết quý một người thật lòng. Cho nên, đừng ghét những năm tháng đã qua. Chính những ngày tối nhất đã dạy con biết thương người hơn, biết sống chậm hơn và biết điều gì thật sự quan trọng. Con thấy không? Người trẻ thường thích hơn thua, nhưng người từng đi qua giông bão rồi chỉ mong cha mẹ còn khỏe, con cái bình an, đêm ngủ ngon, sáng thức dậy lòng nhẹ. Vậy là đủ. Thầy từng nghe một câu rất hay: người giác ngộ không phải người có tất cả, mà là người biết điều gì là đủ. Con à, nếu hôm nay con vẫn còn ngồi đây nghe những lời này, thì có lẽ linh hồn con đã bắt đầu mệt với những tranh giành ngoài kia rồi. Và đó không phải dấu hiệu của yếu đuối, mà là dấu hiệu của trưởng thành. Bởi cuối cùng, sau tất cả, thứ cứu một con người không phải tiền,
mà là một trái tim đủ bình an để đi hết quãng đời còn lại. Con à, nếu hôm nay con đã ngồi đây nghe đến những phút cuối cùng, thì có lẽ giữa thầy và con đã có một nhân duyên rất sâu, bởi không phải ai cũng đủ từng trải để hiểu hết những điều trong video này. Có những người nghe xong sẽ bỏ qua, nhưng có những người nghe đến đâu, nước mắt rơi đến đó, vì họ thấy chính cuộc đời mình ở trong đó. Con à, thầy muốn con nhớ thật kỹ điều này, con không bị bỏ quên đâu. Những năm tháng con từng khóc trong im lặng, những lần con bị phản bội, những lúc con tưởng mình không gượng dậy nổi nữa. Ông trời đều thấy, không có nỗi đau nào là vô nghĩa, không có giọt nước mắt nào rơi xuống mà không mang theo một bài học. Người mang chữ X thường là người khổ trước rồi mới sáng sau, giống như mặt trời, phải đi qua cả một đêm dài mới có thể mọc lên. Có những người tuổi trẻ rất vất vả, nhưng càng lớn tuổi, cuộc đời càng dịu lại. Không phải vì cuộc sống hết sóng gió, mà vì lòng họ bắt đầu bình an. Con biết không, đến cuối cùng, người thắng trong cuộc đời này không phải người giàu nhất, mà là người ngủ ngon nhất, cười nhẹ nhất và lòng ít oán hận nhất. Thầy từng thấy rất nhiều người, lúc trẻ hơn thua tranh giành ganh ghét, nhưng đến cuối đời, điều họ tiếc nhất lại là đã sống quá vội, đã giận nhau quá lâu, đã không thương mình đủ nhiều. Cho nên, nếu hôm nay con còn được thở, được nghe tiếng chim buổi sáng, được nhìn ánh nắng chiều rơi trước hiên nhà, thì cuộc đời vẫn còn thương con nhiều lắm. Con hãy nhìn lại bàn tay mình đi. Dấu chữ X ấy có thể từng khiến con nghĩ mình bất hạnh, nhưng biết đâu đó lại là dấu hiệu của một linh hồn rất mạnh mẽ. Một linh hồn đã đi qua nhiều đau khổ nhưng vẫn chưa đánh mất lòng tốt. Con à, người có phúc lớn không phải người chưa từng rơi nước mắt, mà là người sau tất cả vẫn giữ được lòng thiện, vẫn biết thương người, vẫn không muốn làm đau ai và vẫn tin vào điều tốt đẹp. Thầy tin rằng sau những năm tháng quá mệt mỏi, rồi sẽ đến lúc con không còn phải gồng mình nữa. Một buổi sáng nào đó, con thức dậy, nghe tiếng chim ngoài cửa sổ, tiếng chuông chùa vang xa trong gió. Ánh nắng nhẹ rơi lên bàn tay đã nhiều nếp nhăn, và lần đầu tiên sau rất nhiều năm, con thấy lòng mình thật yên, không còn trách đời, không còn trách người, chỉ nhẹ nhàng mỉm cười. Vì cuối cùng, con cũng đã đi qua được những ngày giông bão nhất của đời mình. Và nếu hôm nay con thấy lòng mình nhẹ hơn một chút, thì con hãy để lại một chữ: biết ơn. Để thầy biết rằng ngoài kia vẫn còn rất nhiều người đã từng đau nhưng vẫn chọn sống thiện, vẫn chọn bước tiếp. Và con à, nếu con còn một người thân đang âm thầm chịu đựng giống mình, hãy chia sẻ video này cho họ. Biết đâu đây chính là điều họ cần nghe nhất. Thầy cảm ơn con vì đã ngồi lại đến tận phút cuối cùng. Nam Mô A Di Đà Phật.